Xin chào mọi người, cuộc phiêu lưu tay trong tay của Lê và Dano hôm nay sẽ tham quan Tam Cốc Bích Động, nơi được mệnh danh là Vịnh Hạ Long trên cạn. Cũng là một trong những địa điểm quay bộ phim Công Đảo Đầu Lâu năm 2017, tức Kinh Công phần 2 đó mọi người. Những dãy núi bao quanh sừng sững, những cánh đồng lúa xanh non, những đàn chim kéo nhau về và nhiều hơn nữa đang chờ chúng ta khám phá Tam Cốc thôi. Từ ngoài bến thuyền đi vào, chúng ta sẽ thấy các nhà hàng ven sông. Lúc đầu Lê tưởng là các quán cà phê, nhưng sau thì mới biết là các bungalow. Họ có khu thưởng thức thức ăn, nước uống, view sông cho khách nhé mọi người. Bungalow ở đây là các nhà gỗ nhỏ, mái lá, phong cách cũng rất hay, thu hút rất là nhiều khách yêu thích trải nghiệm, khám phá và tận hưởng không khí ngoài trời. Đi vào sâu hơn, chúng ta sẽ thấy các khách sạn, resort cao cấp hiện ra với view cực đẹp, mặt nước sông đông đầy, sóng sánh. Thật là một nơi nghỉ dưỡng đầy mát mẻ, yên tĩnh và trong lành phải không nào? Đây là lần đầu tiên Lê và Dano đến Ninh Bình du lịch. Vô tình Dano đặt được một homestay tên là Hành Cung. Không gian ở đây thì như ở nhà với nhiều cây xanh và nhiều giàn hoa leo rất là thiên nhiên, có hồ bơi nhỏ. Lê thích Hành Cung bởi những điểm này. Còn Dano thì vui và tự tin hẳn ra sau khi được chị chủ homestay tư vấn bằng tiếng Anh rất là lưu loát. Chị còn in bản đồ giải thích rõ ràng, xúc tích chỉ một từ thôi, chị ấy rất chuyên nghiệp. Chị chủ còn có nhà thuốc tây ngay trước bến thuyền Tam Cốc nên cần gì thì chị hỗ trợ luôn. Giá phòng thì hợp lý mà còn bao ăn sáng cả món Việt và món Âu. Ngoài ra chị còn giúp nhà mình thuê xe máy, đặt xe bus đi check out. Mình để định vị ở phần mô tả, mọi người quan tâm thì xem nhé. Chia sẻ vì mình thích sự chuyên nghiệp của chị ấy chứ không phải là mình bán tour hay liên kết gì đâu. Nhờ vậy mà khi đến Ninh Bình Dano khỏi thuê hướng dẫn viên du lịch, Dano kim luôn nghề mới đó. Tam Cốc Bích Động là một quần thể thiên nhiên tuyệt đẹp được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Tam Cốc Bích Động ở huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình, cách Hà Nội 100 km về phía nam. Để đến Tam Cốc thì chúng ta đến Hà Nội, sau đó đi xe đến Tam Cốc, Ninh Bình. Bạn cũng có thể thuê xe riêng hoặc là đi xe dịch vụ cao cấp. Xe có 9 chỗ mà vé thì chỉ khoảng 200.000 cho một người thôi. Tổng diện tích của quần thể di sản Tam Cốc khoảng 350 ha. Chúng ta còn được tham quan nhiều địa điểm khác như là Thung Nắng rất là đẹp, giữ được nhiều nét thiên nhiên. Thung Nham là vùng có nhiều chim về ở cũng rất là thú vị, gọi là đảo chim. Ngoài ra còn có hang múa và khu du lịch nước Ngoại Long sẽ mang đến những cái cảm giác mà mây nó vờn quanh mình và giống như là tiên cảnh. Lê sẽ giới thiệu thêm trong những video sau nhé. Bây giờ chúng ta sẽ ngắm vẻ đẹp Tam Cốc thôi nào. Thời điểm tham quan Tam Cốc Bích Động thì đẹp cả 4 mùa. Đầu xuân có lễ hội đua thuyền rồng rất là náo nức. Cuối xuân thì lúa lên non xanh mơn mởn, trổ đồng rất là đẹp. Sang tầm tháng 5 thì lúa chín vàng óng ả. Chú đưa thuyền nói là từ năm 2024 mọi người sẽ làm thêm linh vật ở trên ruộng lúa, là trồng lúa theo hình con giáp đó mọi người. Đến tháng 10 thì bắt đầu vào mùa hoa súng, cả dòng sông Ngô Đồng tràn ngập cái sắc hồng sen đẹp, thiệt là đẹp luôn. Nhớ đến nha các nàng ơi. Lê và Dano đi vào mùa này, lúc mà lúa mới cấy xong, nhưng may mắn là mùa này thì khí hậu rất là thuận lợi, mát mẻ, ít mưa nên là thoải mái bơi thuyền. Cảnh quan và thời tiết lập đông đầu xuân thì giống như vậy nhé mọi người. Bạn nào đang lên kế hoạch du ngoạn xuân thì tham khảo nha.
Lê nói thêm một chút về điểm mua vé nhé. Ngay bên tay phải của bến thuyền Tam Cốc có điểm bán vé, nhưng mà hôm Lê đi vào ngày lễ nên cần đi bộ sang bên trái của bến thuyền tầm 300 m. Đó là khu tư vấn vé. Nếu như bạn có xe thì nên dạo trước và hỏi chỗ mua vé để tránh đi bộ tới đi bộ lui giống như nhà Lê, hoặc là gọi điện thoại hỏi trước. Như Lê và Dano thì đến bến thuyền rồi lại đi bộ ngược lại cái nơi mà mình vừa mới đi qua đó để mua vé. Lưu ý là chỉ dành cho những bạn đi tour tự túc thôi. Tour có hướng dẫn viên thì các bạn sắp xếp cho rồi nhé. Giá vé theo tuyến có tuyến dài tuyến ngắn, tùy thuộc vào bạn chọn. Tour Dano chọn tham quan thì khá nhiều nơi và giá là 250.000, nhưng hình như thì còn có tour đặc biệt nữa đó. Sau khi mua vé xong thì mình di chuyển xuống bến thuyền, chỗ mà có nhiều con thuyền màu xanh lục đậm đó. Chúng trông như là thuyền gỗ, nhưng mà khi ngồi lên thì Lê mới biết là thuyền bằng thép nha. Chú bơi thuyền nói là mỗi hộ gia đình khi muốn tham gia vào bơi thuyền thì phải có một con thuyền. Giá một con thuyền tầm 18 triệu, cũng giống như mô hình Grab á. Tùy mỗi hộ gia đình có bao nhiêu lao động mà được cấp bao nhiêu thẻ số. Khi du lịch thì khách Việt sẽ đi 4 người một thuyền, còn khách Tây sẽ đi 2 người một thuyền. Và cứ đến lượt số nào thì thuyền đó sẽ chở nha. Trên thuyền thì có ghi số đó, mỗi chuyến đi về chú sẽ đổi thẻ và nhận được 200.000, tương đương với 40%. Do con cháu đi làm xa nên thường là các bác, các cô chú chèo thuyền. Lê thấy có khá nhiều bác tóc bạc phơ vẫn chèo thuyền. Như bác chèo thuyền cho Lê và Dano nè, bác sinh năm 1946 là 78 tuổi luôn. Nhưng có vẻ nhờ vận động nhiều mà trông bác khỏe mạnh, thư thái lắm. Mỗi tour thì từ 2 đến 3 giờ, chèo vào xong chèo ra lại một lần nữa. Ngày lễ nếu may mắn thì mỗi người có thể chèo được 2 đến 3 tour, nhưng mà ngày thường thì chỉ khoảng một tour thôi. Cho nên là thu nhập trung bình là có 150-200 ngàn một ngày thôi. Nên nếu như mọi người đi tour thì có thể tiếp thêm nếu như muốn hỗ trợ các bác, các cô chú nhé. Tam Cốc nghĩa là ba hang động dưới núi và được một dòng sông Ngô Đồng chảy xuyên qua. Ba hang động tên là hang Cả, hang 2 và hang 3. Hang Cả rộng và dài nhất, nghe chúng nói là 127 m và cái miệng hang là rộng 20 m. Hang 2 và hang 3 thì nhỏ hơn, ngắn hơn. Hang 2 dài 60 m, hang 3 dài 50 m. Các hang có trần là khá là thấp, thuyền và du khách thì vẫn đi qua bình thường, nhưng mà cần để ý một chút thạch nhũ bên trên rủ xuống nhé. Bây giờ chúng ta hãy ngắm xung quanh Cốc một chút nhé. Một vùng đất với dãy núi đá vôi được bao phủ bởi những cây xanh thắm tạo nên một cái hình vòng tròn. Vùng đồng lầy ở bên dưới các dãy núi cũng có các cây xanh khá là cao bao bọc, càng tăng thêm vẻ huyền bí và yên bình. Đây là lối vào hang Cả nhé mọi người. Bề ngang khá rộng, thạch đá bên trên có nhiều hình dạng khác nhau. Khá dài và xuyên qua núi, bên kia hang Cả lại mở ra một chân trời mới, thật đẹp, như sự tưởng tượng về tranh sơn thủy. Nơi đây là quê hương gắn bó cả cuộc đời của các bác, các cô chú, nên bạn muốn biết gì thì có thể hỏi thêm nhé. Các cô chú kiêm luôn cả hướng dẫn viên du lịch đó, như là hòn đá con rùa, miếu ông cọp, khu chế tạo vũ khí quân sự trong kháng chiến, đền Thái Vi, động Thiên Hương, vân vân. Hay là núi xe tăng nữa, là các cô chú có thể chỉ cho mình luôn đó. Toàn bộ hành trình tham quan Tam Cốc ở trên thuyền men theo dòng sông Ngô Đồng rất là êm ả. Cảnh quan thiên nhiên thì chờ đón những tâm hồn yêu thích khám phá. Đây là khu du lịch sinh thái nên tất cả thuyền đều không có gắn máy nhé mọi người. Nếu có thuyền máy thì thường là thuyền kiểm soát vé hoặc là cứu hộ. May mắn thật, hôm nay có thể ngắm mấy bạn chim nữa. Chắc cả trăm con chim đang kiếm ăn trên các ruộng lúa. Theo lời bạn chủ homestay nói thì ngắm chim là đi thung nham, nhưng mà ở Tam Cốc cũng có nhé. Dano còn chụp kịp một số khoảnh khắc các chú chim gì mà màu trắng to như đại bàng, rất là ấn tượng. Theo phân công thì bạn Lê sẽ quay video trên thuyền, còn Dano quay flycam và săn ảnh. Nhà Lê có 2 camera chạy bằng cơm.
can go to travel. The puppy can go to travel. Trên núi nghe nói có dê núi, Daniel cầm máy ảnh canh me suốt mà vẫn chưa chụp được, hy vọng sẽ thấy được chúng một lần. Nghe chú nói thì ngày trước người dân ở đây sống bằng nghề trồng lúa nước, mỗi năm 2 mùa vụ. Nhưng mà từ khi làm du lịch thì mỗi năm chỉ trồng một vụ lúa thôi. Các hộ gia đình sẽ được chia các cái phần ruộng. Lúa ở đây cây nó nhỏ mảnh hơn là ở miền Tây. Lê và Daniel đã đi dọc đồng bằng sông Cửu Long, thấy các cái ô ruộng lúa dài và rộng cả mẫu đất luôn á, và hầu như đều làm bằng máy móc hết. Bowl. Stop. Khu đầm lầy này nè từng xuất hiện trong một vài cảnh của bộ phim Kong Đảo Đầu Lâu. Sau sự thành công rực rỡ của bộ phim King Kong năm 2005 thì mọi người rất là háo hức chờ đợi bộ phim Kong Đảo Đầu Lâu. Không ngờ là đạo diễn lại chọn quay ở Việt Nam, gồm có Quảng Bình, Ninh Bình và Vịnh Hạ Long. Bộ phim được khởi quay vào năm 2017. Ninh Bình thì quay cả bên Tràng An và Tam Cốc nhé. Từ đó càng có nhiều người nước ngoài biết đến Ninh Bình hơn. Lê và Daniel đi thì thấy khoảng là có 50% khách là người Tây, 50% còn lại là những khách châu Á như Việt Nam, Nhật, Hàn. Bây giờ chúng ta sẽ đến với hang 2. Nhìn từ xa cảm giác rất là sợ đụng đầu á. Nhưng mà chú nói là cháu yên tâm, qua được mà. Ở hang 2 này Lê thấy cuối hang có nhiều giếng trời, tạo thêm cái ánh sáng và cảnh quan cũng khá là đẹp và huyền bí. Về hang động thì tự nhiên luôn có những vẻ đẹp riêng. Tam Cốc có 3 hang động xuyên qua núi luôn, rất là thú vị. Nếu như bạn thích tìm hiểu về hang động thì xem thêm ở trên trang YouTube của Lê. Có động Phong Nha huyền bí, động Thiên Đường tráng lệ. Vương quốc của những hang động ở Quảng Bình sẽ không làm bạn thất vọng đâu. Từ hang cả vào hang 2 thì tầm 1 km, nhưng từ hang 2 vào hang 3 thì gần hơn. Bây giờ chúng ta sẽ tham quan hang 3, cũng là gần cuối chuyến đua thuyền Tam Cốc này. Cùng ngắm vẻ đẹp thiên nhiên ban tặng cho du lịch Ninh Bình và cho Việt Nam của chúng ta nhé. Đây là hang 3, dài 50m, nhỏ và hẹp nhất. Trên đường đi thì mình ngang qua đền Thái Vi, đền thờ ông Hổ. Nhưng mà hôm nay là ngày lễ nên Lê không muốn ghé nhiều, để chú quay thuyền về sớm. Có thể chú sẽ có thêm khách mới. Chú bằng tuổi ba mẹ Lê nên Lê nhớ và xúc động trước tình thương của các bậc làm cha mẹ.
làm việc đó và lo cho con mà quên tháng năm, quên tuổi tác của mình. Cảm ơn đã xem video của Lê. Nếu thích hãy bấm like, đăng ký kênh để xem video kế tiếp. Bye bye!